đút vào cái nước nóng. Cứ làm từ từ Ấn Độ nha, nhấc lên luôn. Say nắng. Rất là được, nước nóng rồi. Ừ. Dùng đầu đâu thế? Hay sao nhỉ? Rồi, Gọi đâu được.
thôi. Tôi dặn với mấy lần rồi, ta lại hay ngủ quên. Ngoại cái là chị sẽ dậy. Chị hay ngủ quên lắm, mày phải gọi chị không chết. Vì hầu như lúc nào áo tắm nhanh sơ 5-10 phút là lên đường đi.